Xin chào Thượng tọa Thích Thanh Từ, không biết Thượng tọa có nghe rõ hay không ạ? Dạ, tôi thấy rõ. Tôi là Thích Nhật Từ chứ không phải là Thích Thanh Từ. Dạ, xin lỗi ạ. Dạ, Thượng tọa Thích Nhật Từ. Um, Kính thưa quý vị khán thính giả của chương trình Phố Bosa TV, trong thời gian vừa qua chúng ta thấy vấn đề tới bà Nguyễn Phương Hằng, ông Huỳnh Uy Dũng tố cáo ông Võ Hoàng Yên rất nóng, không chỉ trong dư luận trong nước mà cũng ở dư luận ở ngoài nước nữa. Ngày hôm nay chúng tôi sẽ có buổi nói chuyện với Thượng tọa Thích Nhật Từ từ Việt Nam liên quan tới vấn đề này. Ngoài những câu hỏi từ Formosa TV, nếu có điều kiện chúng tôi sẽ đưa những câu hỏi trực tiếp từ khán giả đến Thượng tọa Thích Nhật Từ. Do vậy mọi người có thể gửi câu hỏi ngay từ bây giờ. Chương trình live nó có thể có một số những cái vấn đề không có hoàn chỉnh về vấn đề âm thanh, xin mọi người thông cảm. Hình như là bên đó nó hơi bị một chút xíu tiếng vang, thưa thượng tọa. Nếu mà thượng tọa để ý thì có thể xem lại cái tiếng vang, tiếng ồn ở đó nhé. Dạ, trước hết xin thượng tọa cho một lời chào đến khán thính giả của Phố Busa TV trong cũng như ngoài nước, thưa thượng tọa. Kính chào anh Lân, kính chào tất cả quý khán thính giả của phố Bonsa TV. Chúc một ngày mới an lành và chúc ngày mẹ được hạnh phúc. Xin cảm ơn thượng tọa rất nhiều. Đi ngay vào những câu hỏi liên quan tới vấn đề. Thì trước hết là thượng tọa có thể chia sẻ được rằng là thượng tọa đã có từng bao giờ tiếp xúc trực tiếp với ông Võ Hoàng Yên hay chưa? Từng được xem ông Võ Hoàng Yên chữa trị hay chưa? Thậm chí đã từng được ông Võ Hoàng Yên chữa trị hoặc là xem ông ấy chữa trị hay chưa, thưa thượng tọa? Tôi trực tiếp gặp anh Võ Hoàng Yên á, 3 lần, và cũng có một lần trực tiếp nhờ anh ấy điều trị cái cổ. Lúc đó tôi đang bị đau vào khoảng năm 2012 ạ. Dạ. Có thể nói rằng là một trong những cái vấn đề tạo nên rất là nhiều những cái dư luận, đó là có một cái lần mà thượng tọa đã có một cái nhận xét rất tích cực về vấn đề chữa trị của ông Võ Hoàng Yên. Thượng tọa có thể nói cho biết rằng là cái việc mà thượng tọa có cái lời nhận xét như vậy trong hoàn cảnh như thế nào, thưa thượng tọa? Tôi nhớ là đó là tôi trả lời vấn đáp tại một ngôi chùa ở huyện Bình Chánh vào ngày 22 tháng 6 năm 2012. Clip trả lời này dài khoảng 6 phút. Thì đó là cái thời điểm mà tại Việt Nam cũng như là trên toàn cầu đó chưa có bất kỳ một cáo buộc nào về anh Võ Hoàng Yên. Trong khi đó thì ở trong nước á, thì đã có vài lần đài truyền hình Bình Phước đã làm phóng sự về sự điều trị của anh Võ Hoàng Yên vào khoảng tháng 4 năm 2010. Và do đó thì cái việc mà tôi trả lời đó thì tôi phát xuất từ cái nhận thức mà tôi là người trực tiếp có một lần chứng kiến. Hơn thế nữa thì tôi là người điều phối cho chương trình điều trị của anh Võ Hoàng Yên tại một ngôi chùa ở quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 1 tháng 5. Thì tôi nhớ đó, thì hôm đó thì có khoảng gần 100 Phật tử do Hòa thượng trụ trì gửi thông báo mời riêng thông qua điện thoại cá nhân của Hòa thượng đối với những người mà Hòa thượng quen biết. Thì còn anh Võ Hoàng Yên thì được Hòa thượng mời về để điều trị cho 3 đối tượng bệnh nhân. Thứ nhất là bị tai biến dẫn đến liệt. Thứ hai đó là bị câm, và thứ ba là bị liệt. Thì ngày hôm đó thì tôi rất là cẩn trọng. Tôi có mời thêm 2 bác sĩ, và một trong 2 người đó
đã từng nhiều năm làm trưởng phái đoàn của Olympic Việt Nam đi quốc tế để chăm sóc sức khỏe đối với các thành viên của đoàn thể thao Việt Nam. Vì bác sĩ đó thì tôi quen khá thân, và tôi mời ông ấy đến với tư cách là một quan sát viên, chỉ như là không có xuất hiện cái thân phận. Còn tôi thì được hòa thượng trụ trì mời làm điều phối cho chương trình điều trị bệnh ngày hôm đó. Thì tôi có cho máy quay của chùa Giác Ngộ đến quay hai máy, giữ lại tất cả các cái dữ liệu. Nhưng mà từ đó đến giờ thì tôi chưa từng có một cái phần lần nào phát sóng chương trình này. Còn lý do thì khi nào có cơ hội thì tôi sẽ chia sẻ lý do tại sao là tôi không có công bố sau gần 10 năm. Lần thứ hai đó là ngày 19 tháng 5 năm 2012, thì tại hội trường bảo tàng Quân khu 7, lúc đó thì có một cái hội thảo quốc gia về chủ đề thực nghiệm tiềm năng con người. Lúc đó tôi làm phó ban kiêm tổng thư ký của hội thảo. Thì thành phần hội thảo gồm có thứ nhất là các nhà khoa học, thứ hai đó là các nhà vật lý học, thứ ba đó là các nhà Phật học. Thì tôi là một trong những người được mời đánh giá dưới góc độ là Phật học. Thứ tư đó, thì có một vài anh em là học trò của anh Võ Hoàng Yên. Hôm đó thì anh Yên bận nên là không có đến được, và người được đem tới để điều trị là do ban tổ chức sắp xếp, chứ còn phía anh Võ Hoàng Yên thì hoàn toàn không có cái làm công việc sắp xếp đó. Và thông qua hai lần mà một lần tôi trực tiếp điều phối cho chương trình điều trị, và một lần tôi chứng kiến học trò của anh Yên, thì tôi mới phát biểu câu nói ca ngợi về anh Võ Hoàng Yên vào ngày 22 tháng 6 năm 2016. Dĩ nhiên là tôi không hề đại diện cho anh Võ Hoàng Yên, tôi cũng không phải là người được Võ Hoàng Yên mua chuộc như là trong tháng 3 và tháng 4 năm 2021 đó. Thì như anh Long và mọi người biết là có khoảng 800 clip được cắt từ cái phần trả lời của tôi đó, đưa vào các mạng xã hội và diễn đàn. Nhưng mà rất tiếc đó, thì họ lại không có ghi chú rõ đó, là cái lời phát biểu này của tôi đó là được thực hiện vào tháng 6 năm 2012, làm cho rất nhiều người xem đó ngộ nhận rằng là tôi phát biểu trong cái giai đoạn tháng 3, khi mà cái vụ việc này đó nó trở nên là một cái đề tài rất là nóng bỏng trong cộng đồng người Việt Nam, đặc biệt đó là cộng đồng mạng xã hội. Thì từ đó thì như vậy thì khi tôi phát biểu đó, nó vào trong cái hoàn cảnh mà tôi có thể khẳng định là chưa có bất cứ một cáo buộc gì liên hệ đến anh Võ Hoàng Nguyên, và những điều tôi phát biểu đó là những điều mà tôi nhìn thấy, tôi chứng kiến, chứ còn tôi không phải là nghe lại từ bất cứ một người nào. Cho nên tôi nghĩ rằng là tôi phát biểu mang tính rất là khách quan, và với lương tâm là một tu sĩ đó thì tôi nghĩ rằng là việc phát biểu như thế là rất là ok. Cảm ơn Thượng tọa rất là nhiều trong cái việc mà nói rõ trong cái hoàn cảnh như vậy. Thế thì thưa Thượng tọa, với cái trình bày của Thượng tọa cho thấy rằng là cái việc mà phát biểu của Thượng tọa, mặc dù là ở tháng 6 năm 2012 chứ không phải là mới đây, tháng 3 năm 2021, nhưng đã cho thấy là cái sự phát biểu đó sau rất nhiều những cái sự quan sát trực tiếp, thậm chí được chữa trị trực tiếp nữa. Thế thì qua nhiều cái quan sát một cách có thể nói là rất là kỹ càng như vậy đó, cho tới nay Thượng tọa thực sự đánh giá như thế nào về cái khả năng chữa của ông Võ Hoàng Yên qua sự quan sát, qua sự khảo nghiệm, cũng như là qua chính cái việc mà được chữa trị cho chính Thượng tọa nữa, thưa Thượng tọa? Sau lần mà tôi điều phối cho việc chữa trị của anh Yên á, tại ngôi chùa vào ngày 1 tháng 5 năm 2012, khoảng cuối năm đó đó, anh Yên có đến chùa Giác Ngộ của tôi, và tại đây thì tôi có đặt ra một số câu hỏi, trao đổi một cách rất là chân thành với anh Yên.
Thì tôi nhớ đã có hai câu mang tính trọng tâm như thế này, là phương pháp điều trị của anh đó có thật sự giúp cho mọi người hết bệnh hay không, hay nó chỉ là hết tạm thời rồi sau đó đó lại bị tái phát như cũ. Câu hỏi thứ hai đó là nếu như phương pháp điều trị này đó là có kết quả, thì tại sao không ở tại một chỗ để cho các bệnh nhân có thể biết được chỗ liên lạc và đến điều trị theo phác đồ điều trị đó. Ví dụ như đối với những cái chứng bệnh mà quá nặng đó thì có thể cần đến chẳng hạn 10 lần điều trị, hoặc là những cái chứng bệnh vừa đó thì có thể là 7-8 lần, còn những cái chứng bệnh mà ít ít đó thì có thể vài 3 lần, thì bệnh nhân sẽ hết là vĩnh viễn. Còn khi mà việc đi điều trị nay thì ở tỉnh thành này, mai thì ở tỉnh thành khác đó, thì chắc chắn là cái phác đồ điều trị và số lượng lần điều trị cho từng bệnh nhân cần thiết đó sẽ không thực hiện được, và do đó đó đi nhiều nơi thì chẳng có một cái kết quả gì. Thì đó là hai cái câu hỏi trọng tâm mà tôi đặt ra, vì tôi là người chú trọng về chủ nghĩa thực nghiệm. Những gì mà người khác nói thì tôi không bao giờ tin, tôi muốn tự mình là trải nghiệm. Và thì cái phần mà trả lời của anh Yên thì dĩ nhiên là chúng tôi ngồi trao đổi với nhau cũng khá lâu, nhưng mà những cái phần trả lời của anh ấy thì nó không làm thuyết phục tôi được. Do đó thì từ đó đó thì trong đầu của tôi có cái nhận thức đó, có lẽ là phương pháp này đó có thể trị được một số người bị bệnh nhẹ thôi. Còn đối với những cái bệnh nặng hơn thì chắc chắn là sẽ không điều trị được. Và do đó đó tôi đã quyết định đó không cho phổ biến là mấy tiếng đồng hồ phần quay phim của chuyện giác ngộ trong cái chương trình mà anh Yên điều trị, và tôi thì được mời làm một người điều phối của chương trình. Thì đó là cái lần gặp gỡ rất là thân tình, có thời gian cũng tương đối là khá lâu. Một lần thứ hai đó thì khoảng vào những năm của năm 2013, thì lúc đó thì anh Yên đó thì có cái cơ hội mỗi tháng đó, thì anh từ cái ngày 20 cho đến ngày 30 dương lịch trở về Hà Tĩnh, nơi mà anh được Ủy ban Nhân dân tỉnh cấp cho hơn 4 hectare từ một cái trường trung học không còn có nhu cầu sử dụng để điều trị cho các bệnh nhân, nhưng anh đã từng làm và được các cái đài truyền hình ở Việt Nam đưa tin lúc bấy giờ, và đặc biệt nhất đó là đài truyền hình Bình Phước. Lúc đó thì tôi cũng là người nhận chủ trì một cái ngôi chùa ở huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh, nơi mà Hải Thượng Lãng ông Lê Hữu Trác đã có gần 2 thập niên cuối đời của ông điều trị bệnh tại đây cho bệnh nhân một cách là miễn phí. Thì tôi có sắp xếp thời gian để đến thăm anh Võ Hoàng Yên tại trung tâm điều trị của anh tại Hà Tĩnh. Thì ngày hôm đó thì chúng tôi cũng có trao đổi với nhau khá nhiều việc, nhưng mà cái nội dung trọng tâm mà tôi đặt ra đó đó là tôi yêu cầu anh Võ Hoàng Yên có thể nhường lại cho tôi khoảng 1 hectare trên tổng số mấy hectare đất được Ủy ban Nhân dân tỉnh cấp đó, và tôi sẽ xây ngôi chùa, đồng thời đó là xây thêm các phòng ở, rồi tôi sẽ nỗ lực lo những cái chi phí từ thiện, như là cho các bệnh nhân tới lưu trú, ăn ở miễn phí. Chỉ cần bước ra chỉ có 10 bước hoặc là vài chục bước là tới ngay cái trung tâm của anh Yên. Thì như vậy thì anh Yên chỉ tập trung lo phần điều trị, còn tôi thì bảo trợ cho những cái phần đó. Thì đó là cái đề xuất nó mang tính cách là thiện chí của tôi. Mặc dầu là qua cái lần gặp gỡ chùa Giác Ngộ đó thì tôi đã có cái suy nghĩ là rất có thể cái phương pháp này là không có cái kết quả cho tất cả mọi người, nhưng mà có thể hy vọng đi, nếu mà tập trung lại điều trị với một cái phác đồ điều trị thường xuyên cho một bệnh nhân thì bệnh nhân đó có thể hết. Thì đây là cái cơ hội rất là tốt, và tôi có thể Võ Hoàng Yên để làm công việc này.
Mục đích duy nhất của tôi đó cũng là để giúp cho nhiều bệnh nhân có được cơ hội thoát khỏi cái cảnh tàn phế, thoát khỏi cái cảnh câm, cảnh điếc, mà ai bị rơi vào cái hoàn cảnh đó thì đều rất là đau lòng và chua xót. Thì trao đổi qua trao đổi lại đó, thì anh Điên không có đồng ý trên cái đề xuất của tôi, cho nên cái thiện chí của tôi về cái dự án mà hai bên cùng hợp tác đó thì nó không thể có cơ hội để trở thành hiện thực. Thì thông qua hai lần đó thì tôi có cái kết luận của riêng mình, đó là có thể là với cái khả năng điều trị của anh Yên đó thì nó chỉ trị được một số trường hợp thôi, như tôi đã từng chứng kiến ở tại ngôi chùa ở quận Bình Thạnh, và tôi cũng là người trực tiếp điều phối. Còn những trường hợp như là câm bẩm sinh, điếc bẩm sinh, rồi những cái chứng bệnh nặng hơn đó, thì chắc chắn là không thể điều trị được. Và khi tập trung lại ở một chỗ đó thì chúng ta sẽ biết được rằng là cái phương pháp này đó thật sự có kết quả hay không. Và tôi cũng đặt ra một vấn đề, tại sao đó là trước đây thì chưa có ai tạo điều kiện để mình ở cố định, bây giờ là Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh cho một cái nơi miễn phí và còn hỗ trợ thêm tất cả mấy lần lại, tổng cộng là tôi đoán thì khoảng 400-500 triệu để giúp cho cái việc điều trị này đó là được tốt. Có nghĩa là thiện chí của Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh là rất cao, rất đáng được trân trọng. Nhưng mà trên thực tế đó thì việc điều trị nó chỉ diễn ra đó khi mà có mặt anh đó, nhiều nhất đó là 10 ngày trong mỗi tháng thôi, và anh vẫn tiếp tục cái công việc đi. Thì từ đó tôi mới suy nghĩ rằng có lẽ là nếu mà tập trung ở một chỗ đó thì nó sẽ đi đến một cái nhận thức rất là rõ ở bệnh nhân và người nhận bệnh nhân, đó là cái phương pháp này nó sẽ không có thể giải quyết dứt điểm được các cái chứng bệnh mà người ta đã kỳ vọng, và cũng phải quay trở lại với cái phương pháp điều trị truyền thống, đó là điều trị ở tại các cái bệnh viện hoặc là các cái trung tâm y khoa, tùy theo cái mức độ bệnh nặng hay là bệnh nhẹ. Thì đó là cái nhận thức của riêng tôi vào cái thời điểm cuối năm 2012 và sau đó là đầu năm 2013. Chính vì thế thì nó lại cho tôi thêm một cái lần nhận thức, đó là tôi sẽ không phát tán 3 tiếng đồng hồ mà tôi đã trực tiếp cho quay phim và ghi hình. Tại vì trước khi mình công bố một cái gì đó ra đó thì mình phải có trách nhiệm với cộng đồng, cho nên là từ những cái nhận thức đó thì tôi nghĩ rằng là phương pháp này nó không có giá trị thiết thực được. Cũng xin trở lại một vấn đề là cũng vào cái lần gặp ở tại chùa Giác Ngộ đó, thì tôi cũng nhờ anh Võ Hoàng Yên điều trị cái cổ của tôi. Thì lúc đó cổ của tôi nó cũng bị đau dữ lắm, thì anh cũng rất là nhiệt tình theo cái yêu cầu của tôi. Thì anh cũng nói rõ là anh không phải sở trường về vấn đề khớp, còn cái sở trường của anh đó chỉ là về bị câm điếc ở mức độ vừa, rồi bại sụi do tai biến thôi. Thì theo yêu cầu thì anh vẫn tiến hành anh làm xong thì nói thật là tôi đau cả 3 tháng trời. Đó. Và từ đó thì tôi nghĩ rằng là cái điều trị về viêm đa khớp, thoát vị đĩa đệm hay là thoái hóa xương khớp đó, nó không phải là sở trường của anh. Thì lúc đó thì tôi vẫn còn hy vọng rằng là cái năng lực điều trị này đó là có thể giúp được cho nhiều người, cho nên tôi mới đề xuất với phương pháp phối hợp vào đầu năm 2013 để biết đâu nó giúp được cho nhiều người, nhưng mà cái cơ hội không diễn ra được. Thì tôi nghĩ sở dĩ nó không diễn ra được thì có lẽ là do vì cái phương pháp đề xuất của tôi đó nó sẽ đi đến một cái nhận thức rất là rõ phương pháp điều trị của Điên đó có thật sự có kết quả hay không. Nếu có kết quả thì nó sẽ được lệ lạc cho nhiều người, còn có kết quả thì chúng ta cũng phải ngưng cái phương pháp đó. Thì đó là những lần mà tôi có cơ hội trao đổi trực tiếp với anh Võ Hoàng Yên, và những gì mà tôi làm á, thì nó dựa trên nền tảng của chủ nghĩa thực nghiệm, chứ còn tôi không có bị tác động bởi những cái lời quảng cáo của bất kỳ ai, và tôi cũng không đại diện cho bất kỳ ai, và tôi cũng không nói theo bất cứ một cái đề nghị của người nào. Tôi nhận xét, và những gì tôi nhận xét tôi đánh giá là nó phát xuất từ những gì mà chứng kiến, còn không bị tác động của ai. Thì đó là những cái tình huống mà tôi đã gặp và trao đổi với anh Võ Hoàng Yên.
Thưa thượng tọa, thượng tọa nói rằng là ông Võ Hoàng Yên không chữa được cái vấn đề của thượng tọa là ở đau cổ cũng như là những cái vấn đề cầm điếc, nhưng lại có những cái vấn đề khác là có thể hữu hiệu. Thượng tọa có thể nói rõ rằng là theo đánh giá của thượng tọa là những bệnh gì, những chứng gì mà thượng tọa có thể khẳng định rằng là ông Yên chữa trị có hiệu quả hay không ạ? Thì tôi xin trở lại ngay cái thời điểm điều trị tại một ngôi chùa ở quận Bình Thạnh đó. Tôi trực tiếp làm điều phối đó. Thì ba cái là chủng loại bệnh mà anh đi giới thiệu lúc bấy giờ đó. Thứ nhất là bấm huyệt để trị bệnh liệt do tai biến. Thì những người tai biến này nó diễn ra có khi là 10 năm, có khi là 15 năm. Trường hợp thứ hai đó là kéo lưỡi, tức là vắt cái cuốn lưỡi để mà trị bệnh câm. Và thứ ba là vỗ vào hai bên lỗ tai để trị bệnh điếc. Thì đây là những cái chứng bệnh mà tôi nhớ đó, vào cái thời điểm đó thì anh Võ Hoàng Yên anh công bố đó, đó là bẩm sinh là không điều trị được. Thứ hai đó là nặng quá thì không điều trị được. Thì có một số người đó thì khi mà hòa thượng trụ trì sắp xếp mấy chục người dẫn tới thì ảnh ra anh xem trước, coi là đối tượng nào có khả năng điều trị thì anh mới nhận, còn đối tượng nào không điều trị được đó thì không có nhận. Thì tôi nghĩ lúc đó thì cái tên tuổi của anh Võ Hoàng Yên cũng chưa phải là nó to lớn như là trong vài năm trở lại đây, cho nên những gì mà anh nói vào lúc đó thì tôi nghĩ là nó rất là thật. Và một điều khác đó là chính tôi tận mắt nhìn thấy là một số người bị liệt tai biến đó, sau điều trị bấm huyệt khoảng chừng 7 phút, bệnh nhân lúc đầu không thể tự tin là mình có thể đi được, nhưng mà rồi đứng lên được. Rồi sau đó thì từ cái sân khấu nơi mà diễn ra cái việc điều trị thì bệnh nhân đó không cần có ai dìu, từng bước đi xuống dưới mấy cái tập cấp thang. Rồi sau đó thì tôi với tư cách là người điều phối, tôi mời đi lên trên sân khấu, rồi sau đó mời đi xuống, cứ đi 2-3 vòng như thế là tôi thấy rõ ràng. Và khoảng gần 100 người có mặt ngày hôm đó không đều thấy. Thì ngoài tôi là người trực tiếp chủ động mang 2 máy quay phim đến để quay làm tư liệu, thì tôi còn thấy có một số người đó họ quay lại từ cái điện thoại thông minh của họ. Và hiện nay thì cũng một vài cái chủ dân đó thì họ có phát tán lúc tôi đang điều phối. Dĩ nhiên là cái chất lượng quay đó không có được đẹp, và nó chỉ có được một vài phút thôi. Còn tôi thì trực tiếp quay 2 máy thì tổng cộng nó khoảng là 6 tiếng đồng hồ, mỗi máy này nó khoảng 3 tiếng, 2 máy cộng lại là 6 tiếng. Và một số trường hợp mà tôi chứng kiến đó là người bị câm thì kéo lưỡi, vắt lưỡi là kéo xong đó thì bệnh nhân đó nó có thể nó bập bẹ, ví dụ như là pa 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 rồi ma rồi 1 rồi 2 thì đó là cái cách. Sau một thời gian người ta mất cái khả năng nói thì nó bập bẹ được, còn nó không thể nói là suông câu tròn chữ như là người bình thường. Thì lúc đó mọi người được giải thích rằng đó là phải về tiếp tục điều trị thêm, cái khả năng phục hồi nó sẽ được diễn ra, sau đó nó sẽ hết. Còn đối với cái người mà bị điếc đó thì sau khi mà dùng 2 cái bàn tay vỗ vào 2 cái lỗ tai của bệnh nhân một vài cái, rồi một số bệnh nhân đó, thì họ có thể nghe được. Ví dụ nói là Nam Mô Di Đà Phật nghe được không, thì người đó trả lời là nghe được, rồi họ cũng phản ứng lại một vài câu. Thì tất cả những cái thứ này đó đều có chứng kiến rất là công tâm và rất là... Thì theo tôi thì đây là những cái loại bệnh nó vừa phải, chứ không phải là cái bệnh nó quá nặng. Và anh ấy cũng đã nói rõ như thế. Bệnh nặng đó là không thể điều trị được. Đó là những gì mà tôi còn nhớ, nó diễn ra vào năm 2012. Thì như vậy thì ngay cái thời điểm đó, khi mà tôi được yêu cầu phát biểu thì tôi phát biểu rất là trung thực về những gì mà tôi nhìn thấy, chứ còn tôi không có tăng bốc thêm. Và trong cái phần mà nhận xét của ngày hôm nay đó thì tôi xin nêu ra một điều như thế này. Đối với tôi đó, khái niệm thần y là một sai lầm về phương diện y khoa, và tôi cũng chưa bao giờ gọi anh Võ Hoàng Yên là thần y. Tôi chỉ gọi anh ấy là lương y thôi. Trong cái phần mà điều phối của tôi cũng nói là lương y. Và khi mà tôi phát biểu trả lời cái câu hỏi đột xuất của một cử tọa trong một cái buổi giảng của tôi đó, thì tôi cũng dùng là lương y. Vì lúc đó là báo chí tại Việt Nam cũng dựa vào cái thông tin Sở Y tế của tỉnh Hà Tĩnh
dưới sự chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh cấp giấy phép cho anh ấy làm tham gia và thành viên của hội đồng y để cho anh ấy được điều trị bệnh. Cho nên là báo chí lúc bấy giờ đó thì gọi là lương y, thì tôi cũng lặp lại cái khái niệm lương y theo cái mặc định truyền thông lúc bấy giờ để cho chúng ta dễ hiểu biết là đây là một nhân vật đang có cái sự phát tâm về điều trị ngay trong cái giai đoạn đó. Do đó thì về cái khái niệm thần y trị bá bệnh đó là một cái sai lầm lớn, dù là đông y hay là tây y, cái việc đó là không bao giờ có thể đạt được. Thú thật với mọi người thì tôi cũng đã từng học ngành y đông y ở chùa Giác Ngộ của tôi đó. Thì từ năm 81 á, cho đến năm 90 đó là có một cái phòng điều trị đông y miễn phí, trung bình là có 150 đến 200 bệnh nhân đến điều trị. Thì lúc đó tôi còn là một chú tiểu, thì tôi được học và tôi cũng đã từng chăm cứu cho một số bệnh nhân, thì theo cái phân công của những vị thầy thuốc trưởng phòng mạch của chùa Giác Ngộ lúc bấy giờ. Thì cái kiến thức căn bản của tôi về y khoa nó cũng có, tôi cũng nghiên cứu thêm về y khoa phương Đông, phương Tây, rồi y khoa của Trung Quốc, rồi đọc thêm một vài cái sách y khoa của Ấn Độ và của Tây Tạng. Tại vì trong Phật giáo thì cái kiến thức về y khoa đó thì phần lớn các tu sĩ đều đọc ít nhiều. Thì quan điểm của Phật giáo đó sẽ không có bất cứ một cái phương thuốc nào có thể trị bá bệnh. Đó là cái quan điểm của đạo Phật. Và cũng tương tự đối với kinh điển đó thì cũng không có một bài kinh nào có thể trị được là hàng trăm ngàn bệnh khổ của tất cả mọi con người. Thì mỗi một bài kinh trị một loại bệnh chuyên biệt, thì tôi phương thuốc cũng điều trị một cái loại bệnh nhất định đó thôi. Cho nên dùng khái niệm thần y cho bất kỳ ai đó là một sự sai lầm. Trở về lịch sử thì chúng ta thấy là khoảng năm 100 cho đến năm 208 Tây lịch, tức là trong cái thời Tam Quốc đó, ở tại Trung Quốc, thì có một cái nhân vật tên là Hoa Đà, nổi tiếng là người phẫu thuật xương, và ông ấy đã phẫu thuật thành công cho Quan Vũ. Lúc đó là cắt thịt. Quan Vũ đó được mô tả là vừa đánh cờ rồi ăn thịt nướng, uống rượu, cười nói như là không có chuyện xảy ra. Và cái cuộc phẫu thuật đó đã được thành công một cách trọn vẹn và mỹ mãn. Thì lịch sử trong giai đoạn này cũng mô tả rằng là ông Hoa Đà đó được xem là thần y, vì ông cũng đã nhiều lần chữa trị, bốc thuốc cho Lưu Bố cũng như là Tào Tháo. Nhưng mà thực ra thì cái phương thuốc mà Hoa Đà áp dụng để phẫu thuật xương mà không cần đến những cái dụng cụ hiện đại là do vì ông tìm ra được một cái loại thuốc tên là ma phi tán. Thì cái thuốc này nó có tính năng là gây mê, nó giống như là thuốc gây mê của thời hiện đại. Như vậy thì ông là sở trường của phẫu thuật thôi. Vậy ra thì ông trị được một số bệnh khác, chứ còn thực ra thì ông đâu có thể trị được là bá bệnh như người ta đã đồn thoại, và toàn là không có. Cho nên là nhân vật mà được xem là Hoa Đà lỗi lạc nhất của cái nền y học Trung Hoa vào cái thế kỷ thứ hai và thứ ba Tây lịch đó, thì cũng là sở trường chuyên môn về một số bệnh. Và cũng không có bất cứ một danh y nào trên quả địa cầu này từ xưa đến nay, dù là đông y của đông y Tây Tạng, đông y Ấn Độ, đông y Việt Nam, hoặc là Tây y của bất cứ nước nào ở phương Tây mà có thể trị được bá bệnh. Cho nên khái niệm thần y đó là một ngộ nhận lớn về phương diện sử dụng khái niệm của từ này. Thì nói tóm lại đó thì tôi đánh giá rằng là anh Võ Hoàng Yên đó thì có cái khả năng điều trị bóng huyệt cho một số bệnh từ tai biến, mà tai biến là ở mức độ vừa và diễn ra một thời gian nhất định, chứ còn mà bị quá lâu mất khả năng điều phục đó, thì chắc chắn là không thể điều trị được. Như vậy là điều trị được một số tình huống như thế. Rồi còn cái việc mà trị câm thì theo tôi được biết, sau đó thì hỏi thăm Hòa thượng Trụ Trì, người mà đến điều trị câm thì nó vẫn như cũ thôi, tức là không hết được. Còn những người mà tới trị điếc lúc đó thì cũng không có bình phục, tức là họ chỉ nghe được ngay cái thời điểm đó, do cái cách bấm huyệt, cách vỗ tay nó tác động đến những cái huyệt mạch nào đó ở trong cơ thể, dẫn đến cái tình trạng là phục hồi tạm thời, mà đâu sau đó thì trở về đấy. Thì sau cái buổi mà tôi điều phối đó thì tôi đã làm việc với hai vị bác sĩ mà tôi mời đi theo. Trong đó có một vị là từng là trưởng phái đoàn của Olympic Việt Nam. Thì bác sĩ này đó
tôi tạm giấu tên, có nhận xét với tôi đó. Thứ nhất đó, là cái kết quả điều trị tạm thời ngay cái thời điểm mà tôi làm điều phối đó là có thật, nhưng mà cái kết quả lâu dài để dẫn đến hết bệnh hay không đó thì nó đòi hỏi đến những cái nghiên cứu kế theo sau. Có nghĩa là phải lấy cái lai lịch của bệnh nhân, rồi cái lai lịch bệnh án, xem người đó là sau đó ta có tiếp tục điều trị phương pháp này hay không, hay là ta bỏ phương pháp này qua một phương pháp khác. Như vậy cái việc ta hết bệnh hay không hết bệnh sẽ được xác định rõ là có được ảnh hưởng từ phương pháp này hay không. Thì tất cả những cái nghiên cứu kế theo sau đó thì nó chưa từng diễn ra đối với các bệnh nhân mà tôi có gọi làm trực tiếp điều phối trong ngày hôm đó. Thì bằng cái kinh nghiệm trực tiếp của tôi và những lần mà tôi trao đổi với anh Võ Hoàng Yên đó, thì tôi nhận xét rằng đó thì những cái chứng bệnh nặng thì chắc chắn là anh Võ Hoàng Yên không thể nào điều trị được, vì lúc đó anh có tâm sự rất rõ như thế. Nhưng mà về sau này thì những cái cáo buộc ở trên truyền thông trong vòng 2 tháng qua đó, thì cái đó thì chỉ có người chung cùng có biết. Còn tôi thì tôi không có trực tiếp nghe, nên tôi không dám đánh giá rằng là những cái tuyên bố là điều trị được mấy ngàn bệnh nhân câm, mà mấy ngàn bệnh nhân điếc, rồi bao nhiêu ngàn bệnh nhân bị bại sụi do đột quỵ hay là tai biến, thì cái đó thì phải hỏi chính đương sự, tức là anh Võ Hoàng Yên, anh có phát biểu như thế hay không. Nếu có thì nó có những cái bằng chứng gì để cho chúng ta thấy được cái kết quả điều trị đó hay không. Còn nếu nó chỉ là cái lời đồn thổi thì chúng ta không nên tin. Còn bản thân tôi đó thì tôi cũng tế nhị, thì sau cái năm 2013 đó thì tôi không có tin cái phương pháp này là có thể trị bệnh được. Và do đó thì tôi vẫn khuyên mọi người, vì tôi xuất thân từ cái đông y, và tôi cũng có những bậc thầy dạy tôi là những người rất là giỏi về đông y, vì tôi cũng trao đổi về vấn đề đó. Như chẳng hạn như là Hòa thượng Minh Cẩm ở chùa Huệ Quang, nơi mà anh Võ Hoàng Yên ở trong lúc còn là sinh viên đi học với cử nhân luật đó. Cái lần mà tôi điều trị xin lỗi, tôi điều phối cái lần điều trị đó thì Hòa thượng cũng cho tôi biết là cái năng lực đó thì không thể điều trị hết bệnh được. Mà đây là một vị hòa thượng rất là giỏi về cái ngành đông y và thuốc, theo tôi biết ở tại thành phố Hồ Chí Minh. Thì hòa thượng qua đời nay đã 2 năm rồi. Thì bằng những cái tương tác trực tiếp đó thì nhận thức của tôi đó, từ năm là 2013 đến nay đó, là phương pháp này không phải là cái chiếc phao cứu sinh đối với những người bị bệnh liệt do tai biến, rồi câm và điếc. Thì một số trường hợp là có thể điều trị, còn đại đa số thì không nên. Do đó chúng ta phải sử dụng tất cả các phương pháp điều trị truyền thống, hoặc là đông y, hoặc là tây y, để ngoài ra thì cũng phải nỗ lực tập luyện đúng với rồi những cái quy trình của y khoa, chế độ ăn uống, chế độ ngủ nghỉ, chế độ làm việc, và môi trường sống, vân vân. Đó là rất là nhiều yếu tố thì mới có thể giúp cho một bệnh nhân đó có cơ hội phục hồi lại sức khỏe. Thì đây là những điều mà tôi biết được và tôi nhận xét một cách rất là khách quan và công tâm. Cảm ơn Thượng tọa rất nhiều đã cho biết những cái nhận xét rất là rõ như vậy về cái vấn đề đó. Có phải chăng là chính vì mà Thượng tọa không cảm thấy là thuyết phục hoàn toàn, cho nên là đã không có phổ biến những cái đoạn video mà như Thượng tọa nói là 3 tiếng đồng hồ cho mỗi máy, 2 máy là 6 tiếng đó, mà cho tới nay sau nhiều năm đã chưa được Thượng tọa phát tán ra. Và trong tương lai Thượng tọa có nghĩ rằng là sẽ phát tán những cái đoạn đó, những cái đoạn phim đó ra hay không? Tôi nghĩ là không cần thiết phải phát tán. Nếu phát tán thì tôi đã phát tán từ năm 2012. Hiện nay thì tôi vẫn còn lưu giữ mấy tiếng video đã quay. Thì những cái clip mà của những cá nhân quay lúc mà tôi làm điều phối đó thì đã đưa trên mạng. Thì tôi một hai tu sĩ là tu sĩ đệ tử của tôi đó đi đến để mà quay, cho nên là nhận thức đó đã giúp cho tôi đó là giữ cái quan điểm của riêng mình, đó là không nên quảng bá về phương pháp điều trị này. Nếu vì mình phát tán ra thì là mình đồng ý, và đồng ý có nghĩa là mình quảng bá thì khi mà nó có bất cứ một cái rủi ro gì đó thì mình lại phải chịu trách nhiệm. Còn cái lần mà tôi trả lời cái câu hỏi vấn đáp đó, tôi nói thật với anh chị đó, tôi đã quên bẵng đi từ lâu. Vì trong một cái buổi thuyết giảng mà mỗi tuần tôi giảng như thế là 4-5 buổi, mỗi buổi thuyết giảng như vậy là có khi có 4-5 câu hỏi, có khi nó có chục câu hỏi tôi trả lời xong thì tôi cũng đâu có nhớ, thực tế mà nó không nhớ.
cho đến gần đây khi mà tháng 3 đó cái vụ này nó bùng phát quá lớn, thì tôi mới được báo cáo về cái việc mình đã từng trả lời như thế. Thì tôi có nghe lại, thì tôi thấy rất rõ là những gì tôi phát biểu ngày hôm đó là nó dựa vào các dữ liệu của thời điểm đó, cái thời điểm mà tôi chưa có kiểm chứng bằng cách là trao đổi với anh Yên ở tại trường của tôi, và cũng chưa có cái cuộc gặp gỡ giữa tôi với anh Yên ngay cái trung tâm ảnh điều trị ở tỉnh Hà Tĩnh. Cho nên đó là các thông tin đó nó có giá trị vào đúng với cái thời điểm đó thôi. Do đó tôi cũng mong là cộng đồng mạng khi mà trích dẫn thì cũng nên tôn trọng sự thật. Đó là ví dụ cái clip đó nó được ra đề trong cái bối cảnh đó thì chúng ta phải ghi rõ cái ngày giờ, chứ còn mình không ghi đó thì nó dẫn đến rất nhiều các ngộ nhận đáng tiếc như là trong thời gian qua. Yeah. Đúng là như vậy, có những cái điều phát biểu nó nằm trong cái hoàn cảnh như vậy, và nhìn lại thì nó có thể là có khác đi trong ngữ cảnh khác đi. Như vậy thì nếu mà để mà có một cái nhận xét, hoặc là để có một cái đính chính nào đó về chính cái phát biểu đó vào thời điểm đó, thì vào thời điểm này thượng tọa sẽ nói gì về cái phát biểu đó? Tôi nhớ là trong lần phát biểu đó thì tôi có lặp lại những gì mà anh Võ Hoàng Yên nói. Thứ nhất là không thần thánh hóa chính mình. Nếu bây giờ mà anh thần thánh hóa chính mình, cái là anh đã tự mâu thuẫn với chính mình ha. Cái thứ hai đó thì anh nói rất rõ đó, đây là phương pháp có thể truyền dạy được, và những người đó được dạy phải là những người không vì mục đích vụ lợi, là miễn phí không lấy tiền. Đó là tôi nhớ rất rõ là cái lời công bố đó. Chính vì thế mà tôi mới phát tâm nối kết để mà tôi mong là có một cái sự hợp tác ở ngay một cái mảnh đất của ảnh, và tôi xây dựng chùa, tôi sẽ bảo trợ cái nơi ăn chốn ở để ảnh lo tập trung anh điều trị thôi. Điều thứ ba đó thì tôi có nói rằng đó là hoàn toàn không có sự lừa đảo. Đó là tôi dựa vào cái dữ liệu của những gì đã được công bố ở trên là các phương tiện truyền thông, đặc biệt đó là đài truyền hình là Bình Phước, cũng như là hội đồng y khoa đánh giá vào khoảng tháng 7 năm, xin lỗi đâu, khoảng tháng 4 năm 2011, và những gì mà tôi được trực tiếp nhìn thấy. Còn bây giờ đó thì theo tôi đó, thì đối với một cái cáo buộc chúng ta không nên xem đó là có tội hay là không có tội, cho đến lúc nào đó có một cái phán quyết của tòa án thì lúc đó đó thì đương sự bị tố cáo mới được xem là có tội. Thì cho đến lúc này đó thì chúng ta chưa có thể nói được điều gì. Chính vì thế thì tôi đề nghị đó các cơ quan chức năng hãy sớm nhập cuộc, vì cái việc này nó quá ồn ào rồi, để xem đó là thật sự có những cái sự lừa đảo như là một số người đã làm đơn tố cáo, hoặc là người ta lên trên mạng trực tiếp tố cáo hay không. Nếu có đó thì phải nghiêm trị bằng luật. Còn nếu không có thì trả lại thanh danh cho anh Võ Hoàng Yên. Chúng ta phải làm một cách công tâm vậy thôi. Và tất cả những người mà có liên hệ đó thì phải chịu trách nhiệm pháp lý về những gì mà chúng ta phát biểu, những gì mà chúng ta làm trước công luận. Chứ còn nếu chúng ta làm xong mà chúng ta không chịu trách nhiệm đó, thì nó, theo tôi là nó không hay. Cho nên đó cho đến lúc nào mà có cái phán quyết cuối cùng của một cái tòa án nào đó thì tôi nghĩ rằng là những gì mà tôi phát biểu sai tôi sẽ xin lỗi và đính chính. Còn ngay thời điểm này đó thì tôi vẫn muốn giữ một cách trung lập. Đó là ngay thời điểm đó tôi phát biểu nó có giá trị trong cái bối cảnh đó, nó chưa có bất cứ một cái cáo buộc nào. Và đừng có lấy cái lời phát biểu của tôi trong cái bối cảnh chưa có cáo buộc để gắn vào trong cái bối cảnh của những cái vụ lùm xùm từ tháng 3 đến tháng 4 hôm nay. Nếu như về sau này đó được chứng minh là người bị tố cáo là có tội như là người ta đã tố giác đó, thì tôi tha thiết chân thành xin lỗi với tất cả những người nào mà đã từng nghe cái câu trả lời của tôi, rồi từ việc nghe cái câu trả lời của tôi sau đó là đi đến để nhờ anh ấy điều trị, rồi từ cái việc nhờ anh ấy điều trị dẫn đến một vài cái tổn thất nào đó nếu có. Thì tới bây giờ thì tôi chưa có nghe bất cứ ai phản hồi đối với tôi là do nghe cái câu trả lời của tôi tại một ngôi chùa vào thời điểm đó mà dẫn đến cái việc điều trị anh ấy. Thì tôi cũng rất mong nếu ai mà đã từng nghe như thế gì thì có thể phản hồi.
Thì nói tóm lại đó, thì chúng ta cần phải sống theo luật pháp, và không ai có thể đứng lên trên luật pháp, và cũng không ai đó có thể là tự mình cho mình được cái quyền đứng lên trên luật pháp và là thay thế luật pháp để tuyên ngôn cho một người nào đó là có tội hay không có tội. Và do đó hễ ai được xem đó mà tự mình cho mình đó là nạn nhân, thì quý vị nên đó làm cái đơn để mà tố cáo, và mình chịu trách nhiệm pháp lý về những gì mà mình tố cáo. Còn những người nào mà được điều trị hết thì cũng nên lên tiếng. Trong cái số mà giống như tôi trực tiếp tôi ý kiến đó, thì lúc đó thì chúng ta làm một cái công việc nó rất là công bằng và công tâm. Cái gì tốt thì chúng ta tán dương, còn cái gì sai đó nó tùy theo cái mức độ vi phạm. Nếu là lỗi thì chúng ta xin lỗi, còn nếu mà nó là vi phạm luật pháp đó, thì xin lỗi nó cũng không hết, mà luật pháp sẽ nghiêm trị. Vì tất cả chúng ta phải bị một cái sự chi phối rất là khắc nghiệt bởi luật pháp. Còn theo đạo Phật đó, thì ngoài luật pháp đó, thì chúng ta còn bị chi phối bởi luật nhân quả. Cho nên là chúng ta hãy kiên nhẫn và tránh dùng những cái thái độ cảm xúc nó quá nhiều, mang tính chủ quan. Khi mà chưa có một cái cơ quan công quyền nào lên tiếng hết, thì bây giờ đó là hãy ai là nạn nhân thì hãy nên nộp đơn để cho các cơ quan điều tra. Vì đây là một cái vụ lớn diễn ra nó đã hơn 10 năm ở nhiều nơi, liên hệ đến nhiều người, thì cái công việc điều tra nó phải mất đến nhiều tháng, thậm chí là 1-2 năm, đó cũng là chuyện bình thường. Và để cho một việc gì đó được rõ ràng thì chúng ta cần phải có cái cán cân của luật pháp, chứ không phải là cái cán cân mang tính chủ quan của từng con người. Thưa Thượng tọa, nghe Thượng tọa nói chuyện tới đây thì không thể không nói vào cái việc rất là trực tiếp hiện nay đang xảy ra. Đó là cái việc mà từ đầu tháng 3 tới nay, bà Nguyễn Phương Hằng cũng như là ông Huỳnh Uy Dũng đã tố cáo ông Võ Hoàng Yên. Trong khi đó thì ngược lại phía ông Võ Hoàng Yên hoàn toàn là im lặng, không lên tiếng. Thì không biết là Thượng tọa có thể chia sẻ rằng về cả hai phía ông Võ Hoàng Yên thì Thượng tọa cũng đã có tiếp xúc rồi. Còn phía bà Nguyễn Phương Hằng, ông Huỳnh Uy Dũng thì Thượng tọa về mặt cá nhân Thượng tọa đã có tiếp xúc hay chưa? Rồi Thượng tọa nghĩ thế nào về cái việc mà hai phía hiện nay, một phía thì tố cáo một cách kịch liệt ở trên các trang mạng xã hội, rồi còn phía ông Yên thì hoàn toàn không lên tiếng. Thưa Thượng tọa. Tôi nghĩ rằng là cái vấn đề mấu chốt á, nó không nằm ở chỗ là có liên lạc với người A hay là không có liên lạc với người B, mà nằm ở chỗ đó là những điều cáo buộc nó có trúng hay không. Thì tôi xin tập trung vào vấn đề này. Tôi tạm gọi đó là một cái cuộc thách đấu đấy nha. Thì bên cáo buộc đưa ra một cái thách đấu, và thách đấu đó tôi tạm gọi là thách đấu vì chân lý và thách đấu vì danh dự. Thì cái danh dự ở đây đó là cái người cáo buộc tố cáo đó cho rằng đó là ông Yên có những cái dấu hiệu lừa đảo và điều trị bệnh dẫn đến sự chết người. Và cái thông tin này thì chúng ta đã thấy là nó lan tràn ở trên mạng, trên báo chí trong vòng 2 tháng vừa qua. Thì đây là một cái lời mời gọi mà tôi cho rằng rất là thông minh. Và nếu như anh Võ Hoàng Yên mạnh dạn tham gia vào cái lời đề nghị này đó, thì nó sẽ giúp cho chúng ta giải quyết được cái vụ lùm xùm trong vòng là 60 ngày qua. Và dĩ nhiên là về phương diện luật pháp, nhất là đối với cái nguyên tắc suy đoán vô tội đó, thì những người bị tố cáo được quyền giữ yên lặng, và không ai có thẩm quyền gì để buộc người ta phải lên tiếng. Đó là luật thì nó có cái quy định đó, thì ai cũng có thể được quyền giữ yên lặng nếu như mình không muốn chia sẻ và trả lời. Còn về cái việc này, tôi đặt một cái giả thuyết đi. Nếu cái lời yêu cầu của người tố cáo được thực hiện thì nó sẽ có hai cái tình huống như sau. Tình huống thứ nhất là người tố cáo thắng. Thì cái thắng ở đây nó chẳng qua đó là thắng vì chân lý thôi, thắng vì danh dự. Mà theo cái tâm sự của người tố cáo là gì? Để không có ai ở trong cộng đồng Việt Nam, trong nước và nước ngoài tiếp tục trở thành nạn nhân về cái phương pháp điều trị không có hiệu quả này. Rồi kéo theo sau đó là như những lời tố cáo bởi nhiều người, đó là không ai trở thành nạn nhân tiền mất tật mang, tức là tốn đi cái khoản tiền bệnh không hết, và một vài trường hợp đó
thì bệnh nặng hơn. Thì đó là cuộc thách đấu mang tính danh dự, chân lý và công bằng. Còn về phía người bị tố cáo tôi đặt giả sử nếu như anh ấy được thắng thì anh Võ Hoàng Yên đó sẽ nổi tận mây xanh, và thậm chí còn có thể nổi tiếng hơn là Hoa Đà. Hoa Đà thì chúng ta thấy là chỉ là sở trường một số bệnh, nhất là bệnh mổ xưa trong cái giai đoạn thế kỷ thứ hai, thứ ba, khi mà khắp thế giới người ta chưa biết đến thuốc gây mê, mà ông đã có được cái phương pháp để tạo ra cái hiệu quả đó, thì ông ấy quá giỏi. Và bây giờ cái lời yêu cầu thách đấu đó, nó chỉ là gì? Điều trị hết cho 100 người thôi, chứ không phải là quá nhiều như là những cái lời tuyên bố mỗi năm điều trị được 4.000 người. Bây giờ chỉ yêu cầu chỉ 4 người thôi, 100 người thôi. Thì nếu mà làm được như thế đó thì tôi tin rằng đó anh Võ Hoàng Yên sẽ nổi lên như là mây xanh, hoặc là như hổ có thêm cánh. Ngoài ra đó thì ngoài cái danh dự này thì anh Võ Hoàng Yên còn hưởng được một nửa gia tài, như người tố cáo đã cam kết với cái việc là lập vi bằng, rồi có cái sự bằng chứng của những người có thẩm quyền pháp lý, rồi sau đó bỏ tiền ra mọi chi phí để mời hội đồng y khoa để tổ chức tiến hành một cái cuộc giám định một cách là công tâm, như là nó đã từng diễn ra vào năm 2011 vậy. Thì bây giờ yêu cầu đó là làm sao trị được cho 100 người. Thì tôi nghĩ rằng là đây là một cái công việc làm nó rất là có ý nghĩa, bởi vì cái việc lùm xùm này đó nó làm cho chúng ta quên đi một cái công việc nó quan trọng hơn, đó là cả thế giới ngày nay phải đối phó hàng ngày hàng giờ với giặc Covid gây tàn phá về nền kinh tế, rồi tài chính gia đình, hạnh phúc gia đình, làm cho biết bao nhiêu doanh nghiệp bị phá sản. Cái chết đó trở nên rất là bấp bênh, vô thường, chóng vánh, gần như là những cái vấn đề quan trọng hơn của chúng ta nó cần quan tâm đó thì nó bị nhạt nhòa bởi cái vụ việc này. Cho nên tôi cũng rất mong các cơ quan chức năng hãy sớm nhập cuộc, đặc biệt đó là bên Bộ Công an đó cần phải cho cái công việc điều tra như là chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, làm thế nào để cho có cái kết quả điều tra, để theo đó thì chúng ta thấy rằng là người tố cáo là đúng hay là người bị tố cáo là đúng, thì lúc đó chúng ta khép lại cái vụ việc này, để theo đó mọi người sẽ tiếp tục sống bình an, lo giải quyết các vấn đề quan trọng hơn, đó là mạng sống của con người, và cùng nỗ lực để vượt qua Covid-19. Thì đây là cái mối quan tâm mà tôi nghĩ rằng đó nó cần được thực hiện. Cho nên theo tôi đó thì anh Võ Hoàng Yên nếu thật sự có như là báo chí đưa tin, anh có trả lời là đã điều trị mỗi năm mấy ngàn người hết bệnh, thì cái việc mà yêu cầu có 100 người nó quá dễ, nên chúng ta nên xuất hiện để làm cái công việc đó. Thì cái việc làm chúng ta có nhiều người chứng kiến được, và có một cái hoạt động giám định đi theo sau. Ví dụ như bệnh nhân Nga đó được đề nghị là điều trị trong vòng 10 lần, 10 lần đó nó tổng thời gian đó là 3 tháng hay là 6 tháng, thì chúng ta tạo ra một cái hồ sơ bệnh án có giám định và có nhiều người biết đến, thì lúc đó thì chúng ta sẽ biết rõ nó có cái kết quả hay không. Còn nếu mà nó không có kết quả thì chúng ta không nên tiếp tục công bố cái phương pháp này, vì nó sẽ dẫn đến ngộ nhận lớn, và nó dẫn đến nhiều cái rủi ro lớn do người ta tin và đi theo cái phương pháp điều trị đó. Thì đây là cái quan điểm của tôi. Thượng tọa có nhắc tới cái việc chờ đợi cái quyết định của cơ quan chức năng. Thế thì trong thời gian qua được biết rằng là bên tỉnh Quảng Ngãi cũng đã có một cái công văn nói rằng là ông Võ Hoàng Yên không chữa được cho bệnh bất cứ một cái trường hợp nào ở Quảng Ngãi. Thế thì đó có đủ là một cái quyết định của cơ quan chức năng hay chưa? Hay là cần cái quyết định của một cái cơ quan chức năng nào khác cao hơn, chuyên môn hơn, hay là như thế nào thưa Thượng tọa, để có thể trước khi đi tới cái kết luận ạ? Theo tôi đó thì vì vấn đề này nó diễn ra mười mấy năm, lấy cái kết quả của một địa điểm trong một cái thời điểm để thay thế cho cái kết quả ở nhiều thời điểm và ở nhiều điểm khác nhau, đó là nó không phù hợp về cái phương pháp là khoa học. Cho nên đó là những cái nơi nào mà đã từng làm thì chúng ta yêu cầu chính quyền ở nơi đó tiến hành làm giống như là ở tỉnh Quảng Ngãi. Thì nếu như các cái kết quả
đều đi đến một cái nhận thức giống nhau, đó là không có bất cứ một bệnh nhân nào đã hết bệnh từ cái phương pháp điều trị này đó, thì tôi tin rằng đó là dù chưa có một cái phán quyết gì của tòa án thì cái phương pháp đó nó đã bị tử vong rồi, có thể đưa vào trong cái mồ chôn, để tất cả những ai tin vào phương pháp đó là phải tháo dỡ nó ra khỏi cái nhận thức ở trong tâm khảm của mình. Còn nếu như ở một tỉnh nào đó có nhiều bệnh nhân sau những lần điều trị đó thì họ cho rằng đó là họ được hết, và công việc hết đó nó có những bằng chứng mà người thân có thể làm chứng, người làng xóm có thể làm chứng, thì lúc đó thì nó có trường hợp thành công, và trường hợp thành công thì lúc đó chúng ta là tiến hành có một cái hội đồng giám định y khoa quan trọng hơn, như là người tố cáo đã đề xuất, thì cái này nó mang cái tính là công tâm hơn. Thế còn chúng ta dựa vào cái kết quả cái chỗ A để mà đánh giá tất cả những cái chỗ B thì nó không có phù hợp. Và trở lại vấn đề đó, đó là cái nào để chúng ta đi đến một cái kết luận rằng phương pháp điều trị này đó nó thật sự có tác dụng hay không. Nếu có tác dụng là có tác dụng bao nhiêu phần trăm đối với những cái loại bệnh gì, còn nó không có tác dụng đối với những cái đối tượng bệnh nhân còn lại. Chúng ta phải thật rồi, chứ bằng không cứ để cho quần chúng ngộ nhận rằng là phương pháp này nó có thể trị bá bệnh, trị tất cả mọi bệnh nhân, thì tôi nghĩ rằng nó rất là nguy hại và nó làm tàn phá cái nền y khoa hiện đại. Mà đôi khi cái nền y khoa hiện đại người ta đã phải nỗ lực hàng thế kỷ, là biết bao nhiêu cái chất xám, biết bao nhiêu phát minh sáng kiến sáng tạo của con người tập trung vào, mà cuối cùng thì bị một cái niềm tin thôi nó tàn phá hết, thì tôi nghĩ là nó cũng không có công bằng lắm. Cho nên mong các cấp chính quyền ở các nơi đã từng tổ chức cho anh Võ Hoàng Yên điều trị cũng nên thực hiện một cách công tâm, vì chân lý và vì công bằng. Chúng ta cũng không nên đứng về bất cứ phe nào, không đứng về cái phía của người tố cáo, cũng không nên đứng về cái phía của anh Võ Hoàng Yên, mà hãy làm một cách công tâm. Nếu đây là phương pháp có kết quả tốt thì chúng ta tạo điều kiện, mỗi bệnh viện đều áp dụng phương pháp đó hết, thì đỡ tốn tiền cho bệnh nhân, mà người ta lại hết bệnh, người ta hạnh phúc, giống như tái sanh thêm một lần nữa trong cái kiếp sống hiện tại này. Còn nếu như nó không có được kết quả đó thì từ đây về sau đó, chúng ta hãy tạo ra một cái mồ chôn cho cái phương pháp này, để không còn ai bị ngộ nhận nữa, và không còn ai dẫn đến cái tình trạng như là những cái lời cáo buộc đã nêu ra, đó là tiền mất và tật mang. Thì đây là cái quan điểm rất là khách quan của tôi, chứ tôi không đứng về phía của người tố cáo hay là phía của người bị tố cáo. Thưa thượng tọa, ở trong cái phần mà tố cáo của vợ chồng ông Huỳnh Uy Dũng và Nguyễn Phương Hằng đó, thì có nhắc tới cái chi tiết gọi là chữa chạy, tức là chữa và chạy của ông Võ Hoàng Yên, nói rằng là có rất nhiều lần ông tạo điều kiện, cũng như là nhiều nơi tạo điều kiện để có một cái chữa, có một cái chỗ để chữa cố định mà ông Võ Hoàng Yên không chịu, cũng như là dư luận cũng có nói tới cái việc đó, và dường như hồi nãy thượng tọa cũng có nói về cái chi tiết đó. Ngược lại thì phía ông Võ Hoàng Yên nói rằng là tại vì đi là nhiều như vậy là tại vì tạo cái điều kiện cho những người ở xa không có điều kiện tới gặp ông để có thể chữa cho họ được nhiều người, càng nhiều chừng nào tốt chừng đó. Theo đánh giá của thượng tọa thì vì sao có cái chuyện là ông Võ Hoàng Yên không chịu ở một chỗ cố định để mà chữa, mà đi như vậy, thưa thượng tọa? Như năm 2013 đó, tôi đã đề xuất là anh ấy nhường cho tôi 1 hectare để tôi xây chùa, và tôi sẽ bảo trợ cái nơi ăn trốn ở miễn phí cho các bệnh nhân. Thì như vậy họ chỉ tốn một lần đi đến thôi, một lần đi đến thực ra bao nhiêu tiền, không bao nhiêu tiền hết. Đang khi đó thì theo báo chí đưa tin, còn cái thực hư thì tôi không biết, đó là có nhiều bệnh nhân khi ta điều trị một lần ở tỉnh A thì ta lại được sắp xếp đi qua tỉnh B, sau đó tôi được sắp xếp đi qua tỉnh C. Đó, thì cái tổng số tiền mà tôi đi qua các tỉnh như vậy nó còn nhiều hơn là chúng ta tập trung vào một chỗ, và nhất là ở thành phố Hồ Chí Minh. Thực tế là tôi cũng thú thật với vị đó, sở dĩ mà tôi tham gia điều phối cho cái buổi điều trị vào năm 2012 đó, là cũng ý là biến cái chùa Giác Ngộ của tôi là một trong những trung tâm để điều trị. Nếu tôi cảm thấy thuyết phục rằng là phương pháp này đó điều trị có kết quả, thì chùa Giác Ngộ nó nằm ngay trung tâm của quận 10, thì các cái quận huyện của thành phố Hồ Chí Minh đó, mà đi đến đó, thực tế là nó không phải là khó khăn lắm, không xa lắm, chỉ tốn chỉ vài chục phút thôi. Và hơn nữa thì Sài Gòn như chúng ta biết là có 11 triệu dân, nó bằng nhiều cái tỉnh thành khác gộp lại, cho nên đó nội mà dành thời gian
để mà điều trị riêng cho thành phố Hồ Chí Minh không đó. Với cái lực lượng như của anh Yên chỉ có vài chục người không thì tôi nghĩ là điều trị 1.000 năm còn chưa hết. Cần gì phải đi thêm nhiều cái tỉnh thành. Thì bây giờ chúng ta có tính là cái tính hiệu quả cho tổng số người đi, thì bây giờ mình đi 10 tỉnh, 20 tỉnh, 50 tỉnh là 63 tỉnh, thì nó cũng đâu có khác gì là chúng ta ở tại một chỗ đâu. Ở một chỗ mà nó hết được tất cả bệnh thì nó vẫn tốt hơn đi nhiều tỉnh mà không có hết được bệnh nào. Thì như vậy thì tôi đó thì tôi đưa ra cái phương thức đánh giá đó là nếu phương pháp này có hiệu quả thì phương pháp này cần phải có một cái chỗ cố định để làm. Và người tố cáo thì cũng có đưa ra cái phương pháp đó tương tự, theo cái khái niệm đó là chữa và chạy. Thì tôi nghĩ rằng có thể là nó hai cái nó tình cờ gặp nhau. Còn từ cái quan điểm của tôi và cái cách trả lời mà tôi trực tiếp nghe thì tôi cảm thấy là không có thuyết phục. Cho nên đó, đi nhiều tỉnh di chuyển nhiều tỉnh sẽ tốn nhiều tiền cho bệnh nhân ở tại tập trung một chỗ. Thượng tọa thì là một người có thể nói rằng là trên có nhiều cái tiếp xúc với lại cộng đồng mạng, dư luận mạng. Do vậy thì câu hỏi này cũng muốn đặt ra với lại thượng tọa, đó là hiện nay cơ quan chức năng thì chưa có kết luận một cách công khai và cụ thể, nhưng cộng đồng mạng nó rất là nhiều những người có những cái ý kiến phía này hoặc phía khác. Theo thượng tọa thì cái dư luận cộng đồng mạng sẽ có ảnh hưởng tới cái đánh giá một cách công bằng cho cái việc mà ông Võ Hoàng Yên chữa được bệnh hay không chữa được bệnh hay không, thưa thượng tọa? Về phương diện khoa học đó thì các cái phát biểu hay là quan điểm của cộng đồng mạng không phải là giá trị tham khảo đáng tín nhiệm. Tuy nhiên về cái phương diện phản ánh mà tôi tạm gọi đó là tố giác đó, thì chúng ta không thể không quan tâm. Thì trong thời gian 2 tháng vừa qua thì cái số lượng người tố giác đã lên khá nhiều. Và ở Mỹ thì cũng có tố giác là một người mẹ đã mất người con điều trị bởi anh Võ Hoàng Yên. Còn ở tại Việt Nam thì cụ thể là vào ngày 30 tháng 4 năm 2021 thì chị Đỗ Thị Kim Cúc cũng đã làm đơn tố giác rằng đó là cách điều trị của anh Võ Hoàng Yên đó đã làm cho chị của chị ấy, đó là bà Đỗ Thị Nở, sinh năm 1959, đã phải bị chết vào ngày 16 tháng 11 năm 2017 ở tại Hưng An Tự. Thì đây là hai cái tình trạng tố giác mà tôi được biết, và ngoài ra thì có thể có thêm những cái tố giác khác mà tôi không có thời gian để theo dõi và cũng không thể biết hết được. Ngoài ra thì có nhiều người ta tố giác là bị bệnh ít thì đến điều trị đã bị bệnh nặng hơn, rồi tốn tiền ít rồi lại điều trị rồi tốn tiền nhiều hơn, thậm chí là không có tiền mà phải đi vay nóng, rồi phải chạy tròn cho cái đường dây sắp xếp để được vào gặp. Mấy tất cả cái đó thì không biết là ai sắp xếp, ai tổ chức, thì cái đó thì phải nhờ cái cơ quan công an nhập cuộc để điều tra. Còn những cái tố giác như thế, mà nhất là từ những người nông dân, từ những người bình dân, từ những người trí thức, từ nhiều thành phần ở nhiều nơi khác nhau, thì chúng ta không thể không quan tâm. Cho nên đó, cái tố giác ở trên mạng thì dĩ nhiên là nó không có giá trị pháp lý nhiều. Do đó để cho vấn đề nó được sáng tỏ, thì ai nghĩ rằng đó mình là người bị là nạn nhân thì quý vị có thể làm đơn để mình chịu trách nhiệm pháp lý. Bởi vì người ta cần phải có người có nơi chỗ để mà điều tra xem việc đó có thật sự nó diễn ra như vậy hay không. Nếu có thì nó được đánh giá như thế nào, thì từ đó thì các cơ quan điều tra người ta mới có cái kết quả cuối cùng. Còn nếu như chúng ta chỉ dựa vào cái thái độ cảm xúc và thái độ tâm lý của cộng đồng mạng thì tôi nghĩ rằng là không nên. Bởi vì đôi lúc cộng đồng mạng người ta thiên một chiều nào đó, ví dụ ta thích anh Yên thì ta sẽ ủng hộ anh Yên, người ta thích ông A thì ta ủng hộ ông A, ta thích bà B ta ủng hộ bà B. Thì đó không phải là cái thước đo chân lý, nó không phải là cái cán cân để chúng ta quan tâm. Còn là một cái cơ quan công quyền đó, nhất là ở những cái tỉnh thành nào đã từng cho phép ông Võ Hoàng Yên về để điều trị, thì cũng nên bắt chước tỉnh Quảng Ngãi, tức là tạo ra một cái công tâm cho điều tra hết, coi có thật sự là sau những cái lần điều trị đó người ta hết bệnh hay không,
nhất là những người đã điều trị lần thứ 2, lần thứ 3 mà được sắp xếp là bữa nay ở tỉnh này, mai ở tỉnh kia, tốn nhiều tiền đi xe mà lại không có hết bệnh, thậm chí là tiền mất tật mang, thì tất cả cái đó chúng ta phải đưa vào trong một cái hồ sơ để mà nghiên cứu về cái tình trạng được tố cáo này. Thì tôi nghĩ bằng cách đó thì chúng ta sẽ có được cái kết quả tương đối là khách quan hơn là những gì mà chúng ta chỉ nghe từ cộng đồng mạng. Thưa Thượng tọa, về cái vấn đề thần y, thực ra mà nói không chỉ là riêng ông Võ Hoàng Yên, mà đồn đãi đây đó cũng còn rất nhiều người được xem là thần y hoặc là tự phong là thần y ở gọi là trên toàn cái cõi Việt Nam đó, thì cũng có nhiều lắm. Thế thì theo Thượng tọa đánh giá như thế nào về cái chuyện như thế này? Có hay không cái việc chữa bệnh một cách gọi là thần kỳ, chữa bệnh một cách gọi là đi ngoài những cái y khoa truyền thống để có thể giúp chữa bệnh, thưa Thượng tọa? Như tôi đã chia sẻ hồi nãy đó, thì tôi là không bao giờ tin khái niệm thần y là đúng về phương diện thực tế. Thì ngay cả Qua Đà chỉ là giỏi ở một số lĩnh vực thôi, và các chuyên gia ở lĩnh vực y học nào đó thì ta giỏi lĩnh vực y học đó, mà thỉnh thoảng ta còn bị sự cố sự cố trong y khoa điều trị là chuyện bình thường, cho nên làm gì có chuyện thần y. Và do vậy bất cứ ai tự xưng mình là thần y một cách trực tiếp, hoặc là làm cò mồi, dẫn dắt, dụ khị, tạo nhiều cái cách để cho người ta tin rằng là mình là thần y đó, thì cũng nên từ bỏ các ý định này, là bởi vì đó là một cái sự lừa dối theo tôi đó. Còn nếu mà mình thật sự mà mình có thể trị bá bệnh, trị bệnh nào hết bệnh đó, nó vượt lên trên tất cả các nguyên tắc y khoa thông thường, thì chúng ta chỉ cần xuất hiện, không cần phải tự xưng thần y gì hết á, thì lúc đó người ta sẽ tung hô dẫn tới mình lên, ta tin rằng là cái khả năng điều trị đó có thật. Cho nên đó, cho đến lúc mà chúng ta có chứng kiến hay không đó, với những cái kết quả được hay không được, thì cái người đó mới được xem là có khả năng điều trị bệnh hết hay không. Cho nên là chúng ta hãy tạo thành thói quen là quên khái niệm thần y đi, dù khái niệm đó được gán cho bất cứ người nào hoặc là được bất cứ ai tự đặt lên và tự dàn dựng để cho người ta tin rằng mình là thần y. Tôi không ám chỉ một ai, tôi xin nói chung chung, bất cứ là trong thời quá khứ hay thời hiện tại, thời tương lai, ở Việt Nam hay là ở nước Mỹ hay là ở nước Anh, nước Pháp, nước Đức hay là bất cứ một nước nào, thì tôi tin rằng là không thể có bất cứ ai thật sự là thần y. Trong thời gian qua thì cái việc tố cáo, cái việc lên livestream tố cáo của bà Nguyễn Phương Hằng, nó bây giờ đây nó dường như không còn giới hạn ở trong cái phần và chữa bệnh của ông Võ Hoàng Yên nữa, mà đã liên đới tới những người khác và liên đới tới những cái vấn đề khác. Thì nhân đây cũng xin thỉnh ý với lại Thượng tọa về một cái vấn đề liên quan, đó là cái việc mà bà Hằng cũng đã nói tới cái vấn đề về việc hầu đồng mang tính gọi là mê tín vân vân đó. Thì nếu không có quá tế nhị thì xin Thượng tọa có thể chia sẻ ý kiến của Thượng tọa về vấn đề hầu đồng, cũng như là thực trạng của những cái vấn đề, những cái cuộc hầu đồng trong thời gian gần đây, trong cái sinh hoạt tín ngưỡng ở Việt Nam mà thưa Thượng tọa. Tôi cho rằng nó không phù hợp với cái chủ đề mà đang diễn ra hiện nay. Đây là cái chủ đề phụ thôi, và nó liên hệ đến rất nhiều vấn đề khác, đó là về UNESCO, rồi phong tục tập quán, là văn hóa, góc độ luật pháp về vấn đề đó, góc độ tôn giáo về vấn đề đó, góc độ Phật học về vấn đề đó. Nó trở thành một vấn đề rất là phức tạp, cho nên tôi nghĩ là nó không cần thiết để trao đổi trong cái buổi chia sẻ ngày hôm nay, thưa anh Lâm. Cảm ơn Thượng tọa rất nhiều. Có lẽ là hy vọng sẽ có một cái dịp khác Thượng tọa sẽ chia sẻ về vấn đề đó, chẳng những là về cái góc độ văn hóa mà kể cả cái vấn đề đó qua cái góc nhìn của Phật giáo. Nãy giờ thì có thể nói là Thượng tọa đã phân tích khá nhiều cái vấn đề này thuần túy ở góc độ khách quan khoa học. Nếu nhìn ở góc độ tôn giáo, nhìn ở góc độ mà triết lý Phật giáo, thì Thượng tọa có thể nói gì về cái vấn đề ồn ào
liên quan tới cái việc tố cáo cũng như là việc bị tố cáo về vấn đề chữa bệnh, thưa Thượng tọa? Thì về phương diện Phật học đó, nếu chúng ta không làm gì sai, được hiểu thay nghĩa đó là có tội về phương diện luật pháp, có lỗi về phương diện xã hội và dân sự đó, thì không có gì chúng ta phải sợ, và do đó không nên bị những cái lời thị phi trên cộng đồng mạng làm cho mình bị buồn, mất ăn bỏ ngủ, lo lắng căng thẳng sợ hãi và khổ đau. Chúng ta phải tự tin và mình phải chứng minh rằng đó là mình không phải là người như thế. Thì ở trong kinh Trường Bộ thì Đức Phật có dạy người xuất gia và Phật tử chúng tôi đó cái cách ứng xử thế này: nếu mình đó là một nạn nhân, cụ thể là từ một con nào đó mà người khác có thể là do hiểu lầm, hoặc là do thiếu thông tin, hoặc là do nhận thức sai, hoặc là cố tình nói xấu, nói xuyên tạc, thì chúng ta phải có trách nhiệm để truyền thông vụ việc một cách minh bạch và rõ ràng. Thì cái khái niệm mà Đức Phật sử dụng là gì? Cái này không có trong chúng tôi, hay là điều này không có chúng tôi, và chúng tôi không phải là tác giả của điều này. Vì bất kỳ ai trong một cái vòng xoáy của cái vụ việc mà chúng ta đang thảo luận suốt 60 ngày qua đó, nếu nghĩ rằng là mình là người bị hàm oan, dầu là người bị tố cáo nghĩ mình là hàm oan, thì hãy nên lên tiếng và chứng minh rằng là mình không phải là như thế, thì nó sẽ được rõ ràng hơn, mọi việc nó sẽ dễ đi đến cái kết thúc hơn. Còn trong trường hợp á, mình không có mà ta nói thì đạo Phật có dạy là chân thật bất hư, mình là thật thì không có gì phải sợ. Còn phán quyết của tòa án vẫn là cái cán cân công lý nhất, chứ chúng ta không thể thay thế là tòa án phán quyết cho một ai là có tội không có tội. Còn điều thứ hai đó là những người bày tỏ những cái thái độ, dùng những cái ngôn từ mà tôi cho rằng là thiếu kiểm soát, rồi mạ lị, chửi bới, xúc phạm, thậm chí là vu cáo xuyên tạc. Khi mình nói mình không có bằng chứng thì nó về luật pháp tôi gọi là vu cáo và xuyên tạc, thì cái đó là vi phạm luật pháp Việt Nam. Thì vô tình chúng ta bị dướng vào cái vòng lẳng bẩn của luật pháp là không nên. Cho nên đó, trong lúc mà cái bức tranh tối và sáng của vấn đề đang được thảo luận đó chưa được phán quyết bởi một cái tòa án hay là cơ quan công quyền có trách nhiệm được giao cho vấn đề này đó, thì tất cả chúng ta, những người có liên hệ, nên hạ nhiệt cảm xúc, là kiểm soát cái sự phát ngôn của mình. Và Đức Phật thì gọi đó là hãy sống chánh niệm trong lời nói, để tránh những cái xúc phạm và vu cáo không cần thiết đối với người khác. Thì cái chánh niệm trong truyền thông đối với Phật giáo được gồm có 4 phương diện. Thứ nhất là mình nói những gì mà mình đoan chắc là sự thật, còn nếu mình không biết thì cái đó mình không biết, chứ đừng có nên nói mà nó thiếu đi các cái bằng chứng. Thứ hai là nói phải vì cái động cơ và mục đích mang lại sự hòa hợp và đoàn kết. Thứ ba đó là nói vì cái chủ tâm, đó là không xúc phạm người khác, cho nên nói không vâng tục, không chửi thề, không nói nặng nói nhẹ, chúng ta lựa lời mà nói để cho vừa lòng nhau. Và thứ tư là không nói những điều vô bổ, không có giá trị, tức là khi nói thì hãy nói những gì hữu ích, có lợi cho đời, còn mà không thì chúng ta thà giữ yên lặng thì tốt hơn. Thì đó là cái quan điểm Phật học đối trước một cái vấn đề mà tạm gọi là thị phi, nó đang diễn ra. Đúng và sai chỉ có cơ quan công quyền là quyết định ở đây, cụ thể là phán quyết của tòa án. Còn tất cả chúng ta chỉ là những người ngoài cuộc thôi, ngay cả những người tố cáo và người bị tố cáo nó có liên hệ trực tiếp, thì cũng cố gắng làm sao dùng cái ngôn ngữ hài hòa, thì cái sức thuyết phục của nó sẽ cao hơn là mình dùng một cái ngôn ngữ nó quá nặng nề, hoặc là nó quá căng thẳng, vô tình xúc phạm, hoặc là bị nghĩ là xúc phạm đến người khác, thì cái vụ việc chính nó có thể là bị loãng đi, còn cái vụ việc phụ thì nó lại được là khuếch trương và lan tỏa, cho nên là nó sẽ không dẫn đến một cái kết quả mà tất cả chúng ta đang chờ đợi, đó là những cáo buộc đó có hay không. Nếu cáo buộc đó có thì phải dựa vào luật pháp để xử, còn nếu các cáo buộc đó không có thì phải trả lại cái thanh danh của người bị tố giác, và nên tiếp tục phổ biến cho cái cơ hội truyền bá nó được rộng rãi ra. Thì chúng ta phải làm một cách công tâm như thế thôi. Cho nên
trong mọi tình huống thì cố gắng là nói những điều dễ thương, là lòng từ ái, cái ngữ điệu hài hòa, nội dung chuẩn mực, và chúng ta có trách nhiệm về những gì mà chúng ta là phát biểu. Thì tôi nghĩ rằng là cách đó nó sẽ làm cho mình đỡ cảm thấy áy náy hay là phải hối hận về sau này. Xin cảm ơn Thượng tọa. Bây giờ thì để tương tác với lại khán giả, chúng ta sẽ có một vài câu hỏi trực tiếp từ khán giả về những cái câu hỏi liên quan tới đề tài này, thưa Thượng tọa. Một câu hỏi mọi người có thể gửi ngay vào bây giờ nếu có những câu hỏi trực tiếp với Thượng tọa Thích Nhật Từ ngay từ bây giờ. Một cái câu hỏi của một bạn tên là Trần Lê hỏi rằng là thầy nghĩ gì về lời khen thái quá về Võ Hoàng Yên? Thì có lẽ hồi nãy đây thì Thượng tọa cũng đã có nói tới rồi, nhưng mà nếu được thì Thượng tọa có thể nói lại một chút xíu. Đặc biệt là Thượng tọa có nghĩ rằng là cái lời khen của Thượng tọa vào cái thời điểm 2012, 2013 đó nó có góp phần vào cái việc mà khiến cho nhiều người tin tưởng hơn vào cái khả năng chữa bệnh của ông Võ Hoàng Yên hay không ạ? Hiện nay đó thì cũng chưa có bất cứ một cái thống kê nào hay là bằng chứng gì cho thấy là cái lời nhận xét của tôi năm 2012 nó tác động đến cái việc người ta tin và đến điều trị bệnh. Nó đòi hỏi đến một cái nghiên cứu nghiêm túc. Còn lời phát biểu của tôi đó vào cái thời điểm đó thực tế thì tôi không tin rằng là có bất cứ một cái gì tăng bốc. Đó là những gì tôi phát biểu trong cái ngày hôm đó là tôi chứng kiến, tôi thấy. Tôi là cái người điều phối chương trình. Bệnh nhân được hòa thượng chủ trì thông báo qua điện thoại chứ không phải là thông báo qua truyền thông, rồi họ đem đến. Trước khi điều trị thì người điều trị thấy rằng là đây là bệnh nhân có thể hồi phục được, cho nên nhận để điều trị. Còn người nào mà thấy là nó nặng quá đó thì anh ấy đều trả lời là bệnh này không thể điều trị được, cho nên là đừng có hy vọng. Thì trên nền tảng đó thì chỉ chọn ra một số tình huống thôi để điều trị. Thì những cái tình huống được chọn ra đó thì đều có những cái kết quả rất là thực tiễn ở trước mắt mọi người đó, chứ không ai giấu ấy được. Tức là một bệnh nhân nằm bị liệt do đột quỵ mấy năm mà có thể đi từ chân khấu xuống dưới, từ dưới lên sân khấu mấy lần mà không cần phải cầm gậy, không ai phải chống đỡ. Rồi một người bị câm thì nói bập bẹ, người bị điếc thì có thể nghe được, nhưng mà sau đó hết được hay không thì chưa có những cái nghiên cứu cái theo sau. Cho nên trong bối cảnh lúc đó chưa có bất cứ một cáo buộc nào mà tôi là người trực tiếp nhìn thấy, thì tôi nghĩ rằng nó không phải là lời tán mốc. Tôi nói những gì mà tôi thấy thôi, nó rất là thực tế. Vì đạo Phật dạy chúng tôi là phải nói những điều sự thật, cho nên không phải vì không thích anh Võ Hoàng Yên mà tôi phải đi nói ngược lại những gì tôi thấy, những gì tôi chứng kiến. Còn không phải vì ghét anh Võ Hoàng Yên mà tôi nói những gì nó không có. Đây là cái công việc đó là phải hết sức công tâm. Xin cảm ơn Thượng tọa. Bạn tên là Vince. Anh Lân hỏi thầy về vụ chữa bệnh không hết là vì nghiệp, có phải không? Tôi không tin rằng như thế. Vì tôi cũng có 3 năm làm ngành y. Nghiệp được mô tả trong cái ngữ cảnh đó là một cái sự lạm dụng và dẫn đến là ngộ nhận về Phật giáo. Chữ nghiệp mà người Việt Nam mình sử dụng đó là dịch từ cái chữ karma ở trong tiếng Sanskrit và kamma ở trong tiếng Bali, có nghĩa là hành động, hành vi. Hành động, hành vi đó thì gồm có 3 phương diện: hành động của tư duy, hành động của lời nói và hành động của việc làm. Thế bây giờ mà nói là một bệnh nào đó mà không hết bệnh được do điều trị là do nghiệp, là do nghiệp gì? Nghiệp là hành động thôi, làm sao đổ lỗi cho cái hành động đó dẫn đến cái việc không hết bệnh này được. Cho nên tôi nghĩ rằng đó là một cái điều phát biểu nó vừa thiếu tính khoa học và nó cũng không phản ánh được những cái chuẩn mực về phương diện y khoa. Còn về trường hợp đó, ở trong Phật học đó, thì Đức Phật có cái câu phát biểu thế này là không thể cứu được một người khi mà cái nghiệp xấu người đó đã đến lúc chín mùi. Thì nếu mình áp dụng vào trong cái lĩnh vực đi, cái bệnh nó quá nặng thì dầu là bác sĩ giỏi hay là lương y giỏi cỡ nào cũng làm sao mà điều trị được, không thể hết được. Nên đó là phải chết là chết thôi, chứ không thể đổ thừa cho nghiệp được. Vì ngoài cái nghiệp ra nó còn có lục phủ ngũ tạng, rồi chế độ ăn uống, chế độ làm việc, chế độ ngủ nghỉ, phương pháp điều trị, môi trường sống, rồi phác đồ điều trị, nó hàng loạt những yếu tố.
rồi bệnh nhân nó có hợp tác hay không. Cho nên không thể đổ lỗi là điều trị không hết bệnh một người nào đó là do nghiệp người đó tạo ra. Cái đó là mê tín, và cũng là một cái cách để mà mình đổ lỗi hay chạy tội nếu như mình là bị thất bại trong cái việc điều trị đó. Cho nên tôi mong là những người nào tin theo cái phương pháp khi mình điều trị được thì mình tán vô mình, còn điều trị không được dẫn đến sự cố cái mình đi là giải thích là do cái nghiệp của người này ở kiếp trước, nghiệp người kia kiếp trước. Đó là những lời tuyên bố không có sự thật, nó trái hoàn toàn lại cái quan điểm Phật học. Cho nên chúng ta đừng nên tiếp tục sử dụng những cái lý thuyết đó. Còn về phương diện y khoa thì như chúng ta cũng đã biết đó, dù là chúng ta vô tình điều trị cho người nào đó dẫn đến chết người do vi phạm quy tắc nghề nghiệp hay là cái quy tắc hành chánh, thì tôi nhớ là theo cái bộ luật hình sự năm 2015, đặc biệt là điều 129 đó, thì nó có những quy định như thế này nè: người nào vô ý làm chết người do vi phạm quy tắc nghề nghiệp hay là quy tắc hành chính thì bị phạt tù từ 1 năm đến 5 năm. Thì ở phương Tây thì cái nguyên tắc nó rất là nghiêm túc, nó buộc tất cả những người làm ngành y đó phải có cái bằng cấp được cấp đàng hoàng, chứ ngoài cái trình độ chuyên môn thì còn có cái bằng hành nghề thì mới được đi làm để chịu trách nhiệm về cái mạng sống và sức khỏe của những người bệnh nhân đã tin tưởng vào sự điều trị của mình. Cho nên là lương y như từ mẫu, với nghĩa là gì? Chúng ta là không có lừa đảo họ, chúng ta điều trị họ như là cái người mẹ thương người con để mang lại cái cơ hội được sống và sức khỏe. Và do đó khi mà bị những cái rủi ro về y khoa đó thì cái người bác sĩ điều trị đó phải chịu trách nhiệm trước pháp lý nếu gia đình của bệnh nhân là làm một cái đơn khởi tố. Và cũng trong cái bộ luật hình sự năm 2015 ở điều 129 đó, thì ta còn quy định rõ nếu phạm tội đã làm chết cho 2 bệnh nhân trở lên thì bị phạt tù từ 5 năm cho đến 12 năm. Ở các quốc gia khác thì cái mức độ vi phạm đối với những người làm nghề y khi mà lỡ do cái sự điều trị của mình, lỗi của mình mà dẫn đến chết thì nó quy định là bao nhiêu năm tù thì tôi không rành. Nhưng ở Việt Nam thì tôi nghĩ rằng đó nó cũng có cái sức răn đe để buộc tất cả những người làm công việc này đó phải nghiên cứu học hỏi để đến chốn, rồi phải cập nhật, đề cao lương tâm, sự cẩn trọng, rồi những cái phương pháp nhất thiết cần thiết khác. Chứ bây giờ mình tay ngang rồi chỉ cần vô rồi học 5 phút 10 phút là có thể vắt lưỡi được, rồi vỗ tay được, rồi cứ nghĩ mình là một cái nhân vật ghê gớm, rồi sau đó chị mình bị sự cố thì mình đổ thừa cho nghiệp, thì tôi nghĩ là thiếu trách nhiệm. Thì về mình có thể mình tuyên bố đổ lỗi cho nghiệp để dẫn đến người ta ngộ nhận về Phật giáo, đó là ban tội rồi. Thì luật pháp đó, mình có đổ thừa như thế thì luật pháp đâu có tha mình được đâu. Cho nên là tôi nghĩ là khi mà bà Đỗ Thị Kim Cúc làm đơn tố cáo ông Võ Hoàng Yên là đã làm chết chị của bà là Đỗ Thị Nở đó, thì tôi nghĩ rằng là thế nào cơ quan chức năng cũng phải nhập cuộc. Còn về phương diện khoa đó thì khi mà mình làm đơn tố giác thì người ta sở y tế của cái thành phố hay là tỉnh nơi mà bệnh viện có mặt sẽ lập ra một cái hội đồng y khoa, và hội đồng y khoa này đó sẽ làm một cái giám định đánh giá khách quan, rồi người ta mới đưa ra một cái kết luận rằng đó là bác sĩ đó trong trường hợp đó điều trị như vậy là đã phạm một cái lỗi gây ra tội chết người hay không. Rồi sau đó thì tòa án người ta mới tiến hành phân xử, và phân xử của tòa án là dĩ nhiên người ta phải dựa vào cái kết quả của cái hội đồng y khoa chuyên môn do sở y tế sở y tế của tỉnh đó lập ra một cách độc lập. Thì vậy cái quy trình đánh giá để một người được xem là có tội vô ý làm chết người theo luật hình sự Việt Nam nó rất là rõ. Cho nên đó, chúng ta không thể lấy cái câu lỡ mà làm ai chết người hay là bị tổn thất về sức khỏe rồi chúng ta đổ lỗi cho nghiệp của người đó, là tôi nghĩ là nó thiếu cái trách nhiệm đạo đức và thiếu cái trách nhiệm pháp lý, thiếu cái hiểu biết. Đó là một cái sự liều mạng. Mà mình đã quyết tâm đi theo cái con đường đó thì chúng ta phải nhớ những cái lời tuyên thệ của cái ngành y. Ở Việt Nam thì cũng có những cái lời tuyên thệ của Hải Thượng Lãng Ông để chúng ta mới thấy được cái tầm quan trọng của ngành lương y như từ mẫu và cái tính trách nhiệm rất cao. Mình lỡ mà làm cho chết người mình có thể bị ở tù, thì từ đó nó buộc cho tất cả những người làm lĩnh vực này dù là đông y tây y phải nghiên cứu nghiêm túc, phải có trách nhiệm. Chứ còn đó là khi mà thất bại là đổ lỗi là tôi nghĩ là thiếu trách nhiệm rất là lớn, do đó không thể chấp nhận được.
Xin cảm ơn Thượng tọa. Một bạn tên là Cốc Vinh hỏi thầy có biết bệnh nhân ấy ai dẫn đến không? Thầy có nghĩ Võ Hoàng Yên đóng kịch mà bệnh nhân ấy của Võ Hoàng Yên không? Câu hỏi này cũng được khá nhiều những người khác hỏi những câu hỏi tương tự như vậy. Ý muốn nói tới rằng là có cái việc mà gọi là cò mồi đóng kịch ở trong đây hay không, thưa Thượng tọa? Đối với những trường hợp ở những nơi khác trong các thời điểm khác xuyên suốt mười mấy năm qua thì tôi không dám trả lời, vì tôi không hề có mặt và tôi không phải là ban tổ chức, cho nên tôi không có kiến thức đúng hay sai về vấn đề có làm cò mồi sắp xếp hay không. Còn riêng là đối với cái chùa mà tôi đến cơ hội được mời làm điều phối đó, thì hòa thượng trụ trì của chùa đó cho tôi biết rất rõ đó là các bệnh nhân này đó là do nhà chùa thông báo để chọn người đưa đến. Bữa đó ứng cứu một cái trường hợp là có một Phật tử mà tôi cũng có quen biết, thì bệnh tôi nói là nặng, nên là tới thì nhờ điều trị thì bị từ chối là không có khả năng để phục hồi được. Người rất là khóc rất là nhiều vì nghĩ là mình mất cái cơ hội. Cho nên là trong trường hợp ở cái ngôi chùa Bình Thạnh đó là hoàn toàn không có sự sắp xếp theo tôi được biết đó, với tư cách là một cái người được mời làm điều phối cho chương trình. Còn ở những trường hợp còn lại trong nước và ngoài nước thì quý vị phải phỏng vấn trực tiếp ban tổ chức ở chỗ đó là có cái sự dàn xếp hay không, hay là đó là cái việc thông báo của nhà chùa, thông báo thông qua công khai thì cũng có thể bị biết rồi, thì có thể dẫn đi dàn xếp, hay là cái thông báo qua cái điện thoại riêng từng cá nhân của những người mà mình quen biết, thì lúc đó làm sao mà cái người điều trị người ta có thể dàn xếp được. Cái đó thì chúng ta phải có một cái nghiên cứu điều tra thật là kỹ trong từng tình huống cụ thể, chứ không thể nói chung chung được. Xin cảm ơn Thượng tọa. Một câu hỏi của bạn tên là Liên Quan Marble. Anh hỏi thầy xem thầy đã xác minh lại mấy bệnh nhân mà thầy đã nhìn thấy chữa khỏi chưa, hay Võ Hoàng Yên dàn dựng? Một lần nữa là cái câu này thì ý muốn nói là Thượng tọa có dịp để mà follow up, gọi là tiếp tục hỏi các bệnh nhân họ thực sự hết về sau này hay không đó. Tôi chưa có cơ hội gặp lại các bệnh nhân đó từ năm 2012 đến giờ. Và bản thân tôi, như tôi chia sẻ ở phần đầu đó, là tôi không tin rằng cái phương pháp này đã có thể mang lại cái cơ hội điều trị báo bệnh như đã được đồn thổi, hoặc là có thể dẫn đến cái sự hài lòng ở gia đình của tất cả những người bệnh và bản thân của người bệnh. Chỉ điều trị được một số người bệnh nhẹ thôi, là tai biến, mà tai biến ở mức độ mà có thể hồi phục được. Thì trong ngành y khoa đó, đối với cái ngành châm cứu và bấm huyệt đó, thì có nhiều trường hợp đó, là vẫn có thể điều trị được, chứ không phải là bệnh nào cũng là không điều trị được. Và những người học ngành đông y mà học giỏi, nắm tất cả các quy tắc điều trị, thì vẫn có thể giúp cho một bệnh nhân bị bại sụi có thể đi được. Mẹ tôi cũng đã 3 lần bị đột quỵ, điều trị y khoa ở bệnh viện Tây Y, và tôi thấy là đã phục hồi cũng khá tốt. Tức là từ cái lần đầu bị cũng nằm tại chỗ nhiều tháng, sau đó là chăm cứu phối hợp với Tây Y, thì bà có thể đi lại được bình thường, sinh hoạt lại bình thường. Rồi sau đó thì bà lại bị đột quỵ, sau cả gần cái năm sau rồi đột quỵ, thì cũng điều trị lần thứ hai, sau mấy tháng thì bà cũng thể đi bình thường. Như vậy là trong ngành Tây Y hay Đông Y, nhiều bác sĩ giỏi, lương y giỏi vẫn có thể giúp cho một cái người bị đột quỵ để bình phục. Còn có những trường hợp nặng quá đó thì bó tay, không thể nào dẫn đến được cái kết quả đó. Cho nên là chúng ta cũng đừng có bận tâm rằng là cái phương pháp này đó là nó có thể đạt được hay không. Thì như tôi đây đề nghị đó, cần phải có một cái hội đồng y khoa, và người bị tố giác là phải quan nghĩ tham gia vào cái yêu cầu của người tố giác để xem cái việc đó nó có trúng hay không. Còn giờ chúng ta là những người không phải là những người trực tiếp làm, thì mọi cái đánh giá của chuyên tra về có khả năng phục hết bệnh hay không, hay là sau đó bệnh nào nó vô bệnh đó, thì nó có thể là mang tính chủ quan, nó có thể đúng và có thể sai. Cho nên tôi đề nghị đó cần phải có một cái cuộc diễn ra như là lời mời gọi của ông Quỳnh Quý Dũng. Nếu mà điều trị được 100 người
thì ông sẽ sẵn sàng hiến tặng hết nửa tài sản. Con số đó tôi nghĩ là có mơ cũng không được. Mà điều trị 100 người nếu theo tuyên bố của phương pháp này, một năm là có thể hoàn bệnh cho ít nhất là 4.000 người. Bây giờ có 100 người là một tỷ lệ rất là nhỏ, mà có được một cái khối tài sản khổng lồ của ông Dũng Lò Vôi thì quá có phước rồi. Lấy cái số phước đó mà đi giúp cho những người nghèo thì có thể là biết bao nhiêu người được cái lợi ích đó. Tôi nghĩ là nên làm cái công việc đó thì nó có thể có được cái kết quả từ đó rất là nhanh, để chúng ta có thể xác định là phương pháp nó có kết quả hay không. Dạ. Câu hỏi của bạn Thanh Phan mà được nhiều người đánh giá là cần phải hỏi thượng tọa, đó là xin hỏi thầy, hiện nay việc lợi dụng tôn giáo tâm linh để lừa đảo, thầy nghĩ gì về vấn đề này? Thầy có đề xuất gì để khắc phục vấn đề này hay không? Đây là câu hỏi nó quá rộng. Tôn giáo là một khái niệm quá chung chung. Trên thế giới hiện nay chúng ta có hàng trăm tôn giáo, và khi mà đưa một câu hỏi nó quá rộng như thế thì cái việc trả lời nó sẽ không đi đến đâu. Nên tôi nghĩ là thôi chúng ta cho cái chủ đề này qua một cái dịp khác. Dạ. Còn cái chủ đề ngày hôm nay đó là nó liên hệ đến cái lời phát biểu của tôi vào năm 2012 mà nó dẫn đến một cái ngộ nhận rất là lớn khi người ta cắt xé clip đó mà ta không để năm tháng ngày giờ, cho nên dẫn đến ngộ nhận là tôi ủng hộ cho cái phương pháp điều trị này. Thì tôi nghĩ rằng là cái chủ đề chính ngày hôm nay là chừng này thôi, còn các vấn đề khác thì chúng ta có thể hẹn một cái dịp khác. Và khi vô một dịp khác nếu có thì cũng nên đưa ra tình huống cụ thể, chứ đừng có nói chung chung, thì nó rất là phức tạp và cũng rất là tế nhị. Dạ đúng là như vậy. Cái vấn đề cũng lại một cái vấn đề liên quan tới hầu đồng cũng như là nhân vật diễn viên Hoài Linh hầu đồng thì cũng được nhiều người đặt ra, nhưng sư cũng đã nói rằng là hôm nay không có nên cho vào vấn đề khác, và cái đó nên hỏi trực tiếp và các đương sự, còn tôi thì không thay thế để đánh giá các vấn đề này. Yeah. Xin cảm ơn. Có lẽ là thời giờ cũng đã dài của thượng tọa, chúng ta sẽ tạm chấm dứt ở đây và sẽ hẹn lại với thượng tọa trong một dịp khác với những cái chủ đề khác liên quan. Trước khi chấm dứt thì thượng tọa có điều gì chia sẻ với mọi người rất quan tâm về cái vấn đề này, không chỉ trong nước mà còn ở nhiều nơi khác nữa, thưa thượng tọa? Cái điều mà tôi quan tâm lớn nhất đó là về quyền tự do ngôn luận. Mỗi người được quyền phát biểu, nhưng mà ở bất cứ quốc gia nào cái quyền tự do ngôn luận đó nó cũng được các cái quy định, đó là không được xúc phạm người khác, không được thó mạng người khác, rồi không được vu cáo xuyên tạc người khác khi mình không có bằng chứng. Và tất cả mọi người đó được xem là vô tội cho đến lúc có một cái phán quyết có tội của một tòa án, và người ta còn được quyền kháng cáo nữa mà kháng án nữa. Cho nên là đang lúc mà cái việc nó chưa có một cái phán quyết nào hết thì những người tham gia, đặc biệt đó là cộng đồng YouTuber hay là cộng đồng Facebooker hoặc là những người theo dõi thì cố gắng làm chủ tâm mình, làm chủ lời nói của mình, nhận xét đánh giá. Thì chúng ta nó có nhiều cách, thì cái gì mà mình không thích thì mình được quyền trình bày, nhưng mà đừng có dùng những từ thó mạ, chửi bới nhiều quá thì đó là gieo nghiệp, và nghiệp này nó rất là nặng. Rồi khi mình chửi người khác thì ta chửi lại mình, đó là nhân quả nhãn tiền. Nhất là chúng ta phải làm chủ cái việc phát ngôn của chúng ta. Theo Đức Phật thì các hành động của chúng ta khi đã làm ra rồi nó không có mất đi, nó tồn tại dưới dạng một năng lượng, nó dẫn đến một cái kết quả trong một cái thời gian nhất định nào đó trong đời của chúng ta. Nếu mà không ở kiếp này thì có thể nó tác động ở kiếp khác. Thì là tốt nhất là chúng ta hãy tỉnh táo trong mọi phát ngôn, và chịu trách nhiệm về những gì mà chúng ta đã nói, đã làm, hoặc là sẽ nói, sẽ làm. Thì là tốt nhất cái gì mình biết thì mình nên nói, còn không biết thì chúng ta hết sức cẩn trọng. Và bất cứ phát biểu cái gì thì cũng phải đặt mình vào cái tư thế của người khác. Khi người khác bị chúng ta nói khi mình bị người khác nói như vậy, mình có khổ không, mình có đau lòng hay không, thì người khác cũng như thế, để không trực tiếp mang lại lời vui, hạnh phúc, nụ cười cho người khác, thì chúng ta cũng đừng làm một cái gì đó dù là vô tình, huống chi là cố ý, mang lại những tổn thất hay là xấu cho người khác. Cái đó nó đều bị chi phối bởi hai lời luật, đó là luật pháp ở nơi chúng ta sống, thứ hai đó là luật nhân quả, nó mang tính cách là tuyệt đối hơn luật pháp rất là nhiều lần. Thì tôi cảm ơn anh Lân
đã phỏng vấn chương trình này để tôi có cơ hội chia sẻ, và chúc tất cả quý khán thính giả của phố Besa TV có được một ngày an lành, hạnh phúc bên người thân, và cầu nguyện cho Covid-19 này đó sớm được khắc phục để chúng ta tái hội nhập lại các cái sinh hoạt thường nhật, bao gồm sinh hoạt dân sự, sinh hoạt gia đình, sinh hoạt xã hội, sinh hoạt pháp lý, sinh hoạt kinh tế, sinh hoạt giáo dục, sinh hoạt tôn giáo, và vượt qua hết tất cả những trở ngại. Chúc tất cả được an lành, hạnh phúc và bình an.